Hello mọi người, mình là Quỳnh Anh. Hiện tại thì mình đang học Ausbildung ngành trợ lý nha khoa ở Đức. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ về dụng cụ trong phòng khám nha khoa, tên và công dụng của nó. Nói qua một chút về nhiệm vụ của trợ lý nha khoa là chuẩn bị dụng cụ trước khi mà bác sĩ vào điều trị cho bệnh nhân. Thì đối với mỗi ca điều trị, bác sĩ sẽ cần một số những cái dụng cụ nhất định và mình phải chuẩn bị trước. Ngoài ra ấy, khi mà thiếu dụng cụ nào hoặc cần dụng cụ nào thì mình cũng sẽ cần phải biết là nó là cái gì và nó được để ở đâu để mình chạy đi mình lấy. Một số những cái dụng cụ sẽ được sử dụng khác đi một chút, tại vì là mỗi phòng khám, mỗi khu vực và mỗi bác sĩ sẽ có một cái cách sử dụng và một cách làm khác nhau. Mình sẽ phải linh hoạt theo bác sĩ. Bộ dụng cụ cơ bản đầu tiên là Besteck hoặc là Grünbesteck, bộ dụng cụ nha khoa tiêu chuẩn mọi người sẽ sử dụng rất là thường xuyên. Hầu như là ca điều trị nào cũng cần cái bộ dụng cụ này. Bộ dụng cụ này sẽ bao gồm pincetter, Zonder và Mundspiegel. Besteck ở trong cuộc sống hàng ngày ấy thì nó là dao, dĩa, thìa, nhưng mà ở trong nha khoa nó sẽ là pincetter, Zonder và Mundspiegel, gương soi miệng. Cái này sẽ được sử dụng để nhìn các khu vực khó nhìn trực tiếp, phản chiếu ánh sáng vào những điểm cụ thể và kéo các mô mềm như lưỡi hoặc là má để dễ quan sát hơn. Zonder thì sẽ là một cái dụng cụ có đầu nhọn, sắc, dùng để phát hiện sâu răng, cảm nhận cao răng, mảng bám đã cứng lại. Cái này còn được sử dụng để gõ vào răng xem răng có đau không nữa. Và pincetter là kẹp y tế, cái này sẽ dùng để kẹp. Bình thường thì sẽ có 2 khay để chuẩn bị các cái dụng cụ và vật liệu lên. Khay 1 thường sẽ là để Besteck, là gồm có 3 cái dụng cụ pincetter, Zonder, Mundspiegel. Còn ở cái khay bên kia là để những cái dụng cụ còn lại. Tiếp theo là Sauger, ống hút dịch. Sauger thì mình sẽ có là Hút dịch lớn, hút dịch nhỏ. Khi mà bác sĩ thao tác ở những cái tua bin hay ở những cái tay cầm mà nó có nước phun ra ấy, thì mình sẽ phải sử dụng Sauger lớn để mình hút hết nước ở trong miệng bệnh nhân để bệnh nhân không bị sặc. Cái hút dịch nhỏ hoặc là Speichel Sauger ấy, mình sẽ bẻ nó cong vào để mình có thể len lỏi vào những cái hốc miệng của bệnh nhân. Thì khi mà trong hốc miệng của bệnh nhân có nhiều nước thì mình sẽ hút hết những cái nước bọt ở trong đấy. Tiếp theo là Becher, cốc nước để cho bệnh nhân súc miệng. Thì lưu ý cái nước ở trong cái vòi này thì tốt nhất là không nên uống, chỉ được súc miệng thôi. Tiếp theo là Handschuh, găng tay. Có 2 loại phổ biến là latex và nitri. Latex là kiểu găng tay cao su ấy, nhưng mà đôi khi sẽ có những cái bệnh nhân họ dị ứng với cả latex thì mọi người sẽ phải đổi sang găng tay nitri. Mundschutz hoặc là maske, khẩu trang. Behandlungsstuhl, ghế nha khoa. Lätzchen hoặc là Zeviet là cái để đeo trước ngực bệnh nhân để tránh cho những cái nước nó bắn vào quần áo của bệnh nhân. Schaumstoff pellet hoặc là có thể gọi là Schaumstoff hoặc là pellet, có nghĩa là hạt xốp. Cái này có khả năng thấm hút rất là tốt, thế nên là thường được sử dụng để thấm hút dung dịch để đưa vào răng. Bategoler, cuộn bông nha khoa. Cái này thường được sử dụng khá là nhiều trong hầu hết tất cả những cuộc điều trị, đặc biệt là tráng răng, Füllung. Cái này có công dụng là thấm hút nước bọt và máu, nói chung là để ngăn cách giữa răng và các cái khu vực khác, tránh cho nước bọt dính vào cái phần mà mình đang làm việc, sẽ giảm hiệu quả, thậm chí là có thể gây nhiễm trùng. Tiếp theo là Heidemann, cái bay, và Kugelstoffer. Cái Kugelstoffer này thì mình không biết tên tiếng Việt nó là cái gì, chỉ biết là nó giống cái Heidemann nhưng mà cái đầu nó là cái đầu tròn. Hai cái này đều được sử dụng khá nhiều trong chám răng. Heidemann thì sẽ được sử dụng để lấy vật liệu quẹt vào răng, giống như cái bay để lấy xi măng xong quẹt vào tường nhà. Cái Heidemann này cũng thế, cũng là lấy vật liệu và quẹt vào răng. Còn cái Kugelstoffer này thì là để dí cái vật liệu đấy vào sâu khoang răng hơn, nén cái vật liệu đấy xuống cho nó được chắc hơn. Spatel thì là cái bay hoặc cái dao trộn, là để trộn, ví dụ như là trộn xi măng nha khoa, trộn tất cả những cái gì mà cần trộn. Thì nó sẽ có một đầu là để xúc xi măng cho vào cái tấm, còn một đầu kia là để trộn lên. Unmixed block thì cái này là được sử dụng để cho vật liệu lên, là dùng spatel để trộn. Sau khi mà mình trộn xong thì là mình cứ xé nó ra và mình vớt đi thôi, tại vì nó có nhiều lớp. Boger, mũi khoan nha khoa.
Nó sẽ có rất là nhiều loại, sử dụng cho mỗi mục đích khác nhau. Excavator thì là cái nạo sâu nhưng mà là nạo bằng tay. Nạo sâu thì thường trong phòng khám nha khoa các bác sĩ sẽ sử dụng Boger, nhưng mà đôi khi ấy, bệnh nhân quá là sợ tiếng ồn thì là mình sẽ phải sử dụng cái excavator này, mình cạo đi cái phần mô bị sâu. Thì cái này là để loại bỏ phần mô bị sâu nhưng mà bằng tay. Tiếp theo là contact papier hoặc là blouse papier. Đây là loại giấy mỏng thường có màu xanh, đỏ, đen, thường được sử dụng để đánh dấu các điểm tiếp xúc khớp cắn. Nha sĩ đặt giấy này giữa hai hàm và yêu cầu bệnh nhân cắn và nghiến nhẹ. Các điểm tiếp xúc mạnh sẽ để lại dấu màu ở trên răng. Điều này giúp nha sĩ xác định các điểm cộm, sự cân bằng khớp cắn và kiểm tra sau khi điều trị cắn răng, bọc răng hoặc làm răng giả. Trong quá trình chám răng, sau khi mà mình đã đặt vật liệu vào trong răng rồi nhưng mà mình sờ trong răng ấy, mình thấy nó có hơi cộm cộm, bác sĩ sẽ sử dụng cái blouse papier này để vào cái phần răng vừa mới làm ấy, xong rồi cắn vào và di đi. Nhìn ở trên răng ấy, cái phần nào mà nó xanh lên thì có nghĩa là cái phần đấy bị cộm, thì mình sẽ phải mài hết cái phần màu xanh này đi rồi lại kiểm tra lại và mài khi nào mà cắn vào và không còn cái điểm màu xanh đấy nữa thì thôi. Tiếp theo là cannula. Cannula là kim tiêm. Spritzer hoặc là cylinder Ampullenspritzer là súng nha khoa. Thực ra thì bình thường chả có ai gọi là cylinder Ampullenspritzer cả. Thường là mọi người sẽ gọi là Spritzer thôi, hoặc là đơn giản là Betäubung. Ampullen là ống thuốc tê. Nếu như mà bệnh nhân có thai thì không được sử dụng ống thuốc tê có chứa adrenaline. Tiếp theo là xịt gây tê, spray. Cái này thì sẽ là để xịt lên trên niêm mạc, trên cái niêm mạc này, trên cái phần hồng hồng ấy, xịt cho trẻ em bởi vì là chúng nó sợ tiêm. Ví dụ như là răng của chúng nó lung lay và chúng nó đến để nhổ răng thì mình sẽ xịt vào cái phần lợi này, thì là một lúc là mình lung lay xong mình giật ra là xong. Tiếp theo là S-Care, keo làm sạch bề mặt răng, được sử dụng trong quy trình chám răng. Bonding hoặc là mọi người sẽ gọi là Kleber, tại vì nó có tác dụng là dính, là liên kết composite vào răng của mình. Nếu như không có bond thì composite rất là khó bám vào mặt răng và dễ bị bong. Đấy, thế nên là mọi người sẽ gọi nó là Kleber hoặc là bonding. Tiếp theo là Q-tip. Q-tip thì là để chấm vào bonding. Mình sẽ đổ một lượng bonding nhỏ, 1-2 giọt gì đấy. Nó sẽ có một cái cốc nhỏ nhỏ để đựng bonding. Mình đổ 1-2 giọt nhỏ ra, xong sau đấy mình lấy cái Q-tip ấy, bác sĩ sẽ chấm cái bonding đấy và bôi vào cái phần bề mặt răng. Xong sau đấy mình sẽ sử dụng lamper, đèn quang hóa để mình chiếu lên. Tiếp theo là matricer, để làm như ở một cái khung cho răng để khi mà mình đổ vật liệu chám vào nó được chuẩn giống như cái răng bình thường ấy. Tiếp theo là composite hoặc là Kunststoff, thì đây là vật liệu chám PA-Zoner, đầu giò để đo độ sâu của túi nha chu. Donti được sử dụng nếu như mà mọi người bị viêm lợi thì mọi người sẽ sử dụng cái này. Quilgator, nạo vét, loại bỏ mô, thường là sẽ được sử dụng trong PA, Behandlung. Ví dụ nếu mọi người bị viêm thì bác sĩ sẽ phải sử dụng cái này để loại bỏ hết những cái phần có vi khuẩn ở trong đấy thì sẽ phải nạo hết ra. Zahnseide hoặc là Seide, chỉ nha khoa. Zahnbürste, bàn chải đánh răng. Endobox là hộp đựng châm nha khoa, được sử dụng trong quá trình điều trị tủy. Spritzer, ống tiêm rửa H2O2, H2O2 đấy, hoặc là CHX, thường được sử dụng để khử trùng, kháng khuẩn. Ledemix là thuốc đặt trong ống tủy, thường là được sử dụng trong điều trị tủy. Có tác dụng giảm đau, có chứa corticoid, chữa viêm. CHKM cũng là được sử dụng trong điều trị tủy. Cũng là thuốc băng ống tủy tạm thời, giống như Ledemix. CHKM thì có tác dụng mạnh hơn. Bác sĩ sẽ là người lựa chọn sử dụng loại nào trong quá trình điều trị tủy. Cavit, vật liệu chám tạm thời cho Ledemix hoặc là CHKM vào thì là mình sẽ bít tạm thời lại bằng Cavit. Unterpecher, cone Unterpecher là được sử dụng để lấp đầy khoảng trống ở bên trong ống tủy. Papierspitzer để thấm hút và làm khô ở trong tủy. Feuerzeug, cái này thì được sử dụng để cắt cái phần Unterpecher thừa khi mà mọi người chám tủy. Khi mà mình cho cái Unterpecher vào trong tủy ấy thì nó sẽ có một đoạn thừa ra thì mình sẽ sử dụng cái này để mình cắt đi. Endomethazone là một loại xi măng để chám mít ống tủy.
là một trong số những loại xi măng chắn bít ống tủy thôi. Ngoài ra là còn có khá nhiều loại khác nữa. Thuốc phờ, cái gạc y tế. Khi mà mình nhổ răng thì mình sẽ cắn vào cái này để cầm máu. Dao mổ, Scalpel. Asparagium Zahnzange, gọi tắt là Zange, là kìm nhổ răng. Kìm nhổ răng thì có rất là nhiều loại để dành cho từng cái vị trí răng khác nhau. Hebel, nạy nha khoa. Cái này là để nạy răng lên cho nó lung lay ấy, cũng là được sử dụng trong quy trình nhổ răng. Shear, kéo. Nadelhalter là cái để giữ cái kim khâu ấy. Nut, chỉ khâu, kim khâu. Chirurgischer Sauger là đầu hút phẫu thuật. Cái đầu hút này là đầu hút kim loại và nó có thể hút rất là mạnh những cái mảnh vụn. Khi mà răng nó bị vỡ ra ấy, thì là mình sẽ có thể hút được ngay cái răng đấy và không để cho bệnh nhân nuốt phải. Pongostan thì cái này là cục bông gòn tự tiêu, có tác dụng cầm máu và nó sẽ tự tiêu ở trong răng của mọi người. Tamponade là gạc y tế. Ví dụ như là răng của mọi người nó bị viêm, bác sĩ cắt nhỏ cái gạc này ra, xong rồi cho thuốc vào và đặt vào trong cái chỗ bị viêm đấy để một khoảng thời gian. Tiếp theo là Löffel hoặc là Abform Löffel là khay lấy dấu. Spatel Anmischbecher, cái này để trộn alginat để lấy dấu răng. Dụng cụ lấy cao răng Ultraschallgerät. Vậy là mình đã đi qua sơ lược qua những cái dụng cụ cơ bản trong phòng khám nha khoa. Và nếu như mà còn thiếu cái gì hay là cần bổ sung cái gì thì mọi người có thể comment xuống bên dưới cho mình để mình bổ sung thêm nhé. Và cái đường link cho những cái list này thì mình cũng để bên dưới cho mọi người luôn. Chúc mọi người học và làm việc thật là tốt, thật là vui vẻ. Bye bye.